Chào mừng các bạn quay trở lại với hành trình ngày thứ hai của mình tại Singapore. Hãy để mình nhâm nhi xong ly cà phê này để khởi động một ngày thật tỉnh táo, rồi chúng ta sẽ cùng nhau khám phá nhé. Lịch trình ngày hôm nay của mình sẽ bắt đầu tại khu phố Chinatown, nơi mình sẽ dẫn các bạn tham quan từ ban ngày cho đến khi lên đèn rực rỡ vào buổi tối. Tiếp theo chúng ta sẽ ghé thăm khu văn hóa đặc sắc của Ấn Độ Little India. Và để kết thúc ngày, mình sẽ đưa các bạn đến Lau Pha Sát, một hawker center mang phong cách rất châu Âu nhưng lại nằm giữa lòng châu Á. Nào, chúng ta cùng đi thôi. Và đừng quên cho mình một nút like và bấm đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Hello mọi người, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình và mình là Phạm Tăng Cường. Mình đang ở một đất nước tuy nhỏ bé nhưng lại có nền văn hóa vô cùng đa dạng. Từ Little India cho tới Chinatown, mỗi góc phố đều có những câu chuyện riêng. Và ngày hôm nay mình sẽ dẫn các bạn đi khám phá những khu phố, những con đường thú vị nhất ở Singapore nhé. Vì sợ đông người nên hôm nay mình đi sớm. Khoảng 9 giờ thì vừa đi trời vừa nắng đẹp thì mình có thể quay phim chụp hình. Chứ mà đi trễ quá thì sẽ rất là đông người và mình rất là khó chụp hình. Khu phố này là khu phố Chinatown, khu phố Tàu. Đã nói là phố Tàu thì đa số là các hàng quán biển hiệu là của người Trung Quốc, người ta dựng nên. Thì xung quanh cái khu phố này sẽ mang kiến trúc của Trung Hoa nhé. Thì Singapore cũng là một đất nước người ta nói tiếng Trung, cũng là một trong số những ngôn ngữ chính. Thì nên sẽ đa số các biển hiệu là đều bằng tiếng Trung hết. Thì mình sẽ có cảm giác nó giống như một khu phố Tàu chính hiệu. Đây là những cái ngôi nhà, những cái gọi là shop house để người ta vừa sinh sống và vừa buôn bán. Thì cái này người ta cũng mới sơn phết lại. Mình đang ở trên con đường là Pagoda Street. Thì đây là một con đường có rất nhiều hàng quán của người Hoa. Thì các bạn có thể tới đây mua đồ lưu niệm và chụp hình với trước những cái hàng quán này. Chinatown bắt đầu nhen nhóm hình thành vào năm 1821 khi những thương lái từ tỉnh Phúc Kiến của Trung Quốc cập cảng Singapore. Đây là thời kỳ Singapore vừa được thành lập ở Stamford Raffles và bắt đầu phát triển thành một trung tâm thương mại quốc tế. Những người Phúc Kiến với tinh thần mạo hiểm và khả năng buôn bán nhạy bén đã quyết định định cư tại khu vực phía Tây của sông Singapore. Họ bắt đầu xây dựng những căn nhà gỗ đơn sơ, vừa để ở vừa làm nơi buôn bán. Những con đường như Telok Ayer và Pagoda Street chính là những địa điểm đầu tiên mà cộng đồng người Hoa chọn làm nơi sinh sống. Không lâu sau đó, Chinatown trở thành một trung tâm tập trung của nhiều nhóm dân tộc Hoa khác nhau. Không chỉ có người Phúc Kiến mà còn có người Quảng Đông, Hải Nam và Triều Châu. Mỗi nhóm dân tộc mang theo những phong tục, tín ngưỡng và kỹ năng nghề nghiệp riêng, tạo nên một Chinatown đa dạng và đầy sức sống. Người Phúc Kiến thường là thương lái và chủ các cửa hàng lớn, đặc biệt là trong ngành buôn bán hàng khô và lương thực. Người Quảng Đông nổi tiếng với các tiệm vàng bạc, trang sức và ẩm thực. Người Hải Nam đảm nhận vai trò đầu bếp và quản lý quán ăn. Chính sự cộng sinh này đã biến Chinatown không chỉ là một khu dân cư mà còn là một trung tâm thương mại sôi động và giàu bản sắc. Cùng với sự phát triển, Chinatown cũng bắt đầu xuất hiện những công trình kiến trúc đặc trưng mà ngày nay vẫn còn được bảo tồn. Những căn shop house, nhà phố kết hợp cửa hàng là biểu tượng không thể thiếu của Chinatown. Các căn shop house thường có thiết kế dài và hẹp, với tầng trệt dành cho buôn bán và tầng trên là nơi ở của gia đình. Mái nhà lợp ngói đỏ, cửa sổ bằng gỗ với khung chạm trổ tinh xảo và mặt tiền được sơn những màu sắc rực rỡ chính là đặc điểm nổi bật.
Những dãy shop house này không chỉ phản ánh văn hóa Trung Hoa mà còn chịu ảnh hưởng từ phong cách kiến trúc Anh Quốc thời thuộc địa. Khi dạo bước trong khu vực Chinatown, bạn sẽ không thể bỏ qua những gian hàng lưu niệm đầy màu sắc trải dài trên các con đường như Pagoda Street hay Trengganu Street. Mỗi gian hàng là một thế giới thu nhỏ, mang đậm dấu ấn văn hóa Trung Hoa. Ở đây, bạn có thể tìm thấy mọi thứ từ những món đồ nhỏ như móc khóa, 500 tủ lạnh in hình Malayan, đến các tác phẩm thủ công tinh xảo như tượng Phật, tranh thư pháp hay quạt giấy vẽ tay. Ở đây là cái mấy cái là gọi là manet, là những cái đính lên cái tủ lạnh ấy. Một cái giá này, một cái miếng này thì cái giá là 2 đô Singapore, thì khoảng là tầm 50.000 Việt Nam đồng. Sau một hồi dạo ở trong khu phố Chinatown thì mình cũng mua được một món quà lưu niệm cho mình. Đó là cái mũ này, nó có in chữ Singapore ở trên đầu. Thì cái giá của cái mũ này là 6 đô la. Thì có nhiều shop họ bán là 7 đô, nếu mua 2 cái là bán 6 đô. Thì những cái shop này nó có cái giá xem nhau, thì các bạn có thể đi tìm và tìm ra những cái shop mà bán đồ rẻ nhất. Thì có thể là mặt hàng ở shop này thì người ta bán 1 đô, nhưng mà qua bên kia là 2 đô. Hoặc ngược lại thì các bạn có thể thích cái món nào thì vô cái shop này mua, xong thì sang cái shop khác thì mua món khác. Thì như thế mình sẽ tối ưu hóa được cái kinh phí khi mua sắm. Bây giờ mình sẽ đi sang khu phố mà China Market để ăn trưa, và sau đó sẽ đi tới Little India. Cho những bạn nào chưa biết thì khu phố Chinatown này nằm bên cạnh cái ngôi chùa Răng Phật. Thì các bạn có thể xem lại cái tập video của mình ngày hôm qua. Mình đã có một cái video review về cái ngôi chùa Răng Phật này. Thì trong đó sẽ chứa xá lợi của Phật, xá lợi răng của Phật. Hiện chùa Răng Phật thì đó là Chinatown Complex. Thì mình sẽ có hawker center, tức là những cái food court ở trên tầng 2. Thì các bạn có thể lên đây là có rất nhiều cái hàng quán bán đồ Tàu và đồ Sinh. Hôm qua sau khi viếng thăm chùa Răng Phật ở đối diện thì mình cũng sang đây ăn trưa. Hôm qua thì mình ăn cơm gà, thì hôm nay mình sẽ ăn quán khác và review cho các bạn xem. Rút kinh nghiệm của ngày hôm qua thì hôm nay mình đã đi sớm hơn để khỏi phải chờ đợi. Thì cái món ngày hôm nay mình gọi là món mì hay miếng gì đây, thịt heo, mì thịt heo. Thì khi mình vô order thì người ta có hỏi mình là muốn order cái mì nào, mì vàng, mì trắng. Nó có 4 loại mì, thì mình thấy cái bạn nữ bên cạnh ăn mì này thấy ngon ấy, thì mình order sợi này. Và miếng này là thịt heo sắc mỏng. Thì cái giá của một cái tô này là 6,5 đồng, tức là 130.000 tiền Việt Nam. Thì mình sẽ ăn thử và review cho các bạn xem nhé. Đầu tiên là húp miếng nước này. Đây là cái nước người ta hầm xương heo ra. Đây nó khá là ngọt và người ta có cái cho cái củ cải trắng vào này để làm trong nước. Đây là cái bát nước chấm tương ớt.
Thịt sắc mỏng khá là mềm và dễ ăn. Sợi mì này á thì nó nhỏ giống như sợi hủ tiếu, nhưng mà thực chất là mình nghĩ đó là sợi bún khô. Nó rất là mỏng. Đây có cả rau nữa, rau này để cho thơm nữa. Hôm nay trời nắng nóng thì ăn món này cũng khá là hợp. Trời nóng ăn món nước nước. Sau khi ăn món này xong mình sẽ review tiếp một món tráng miệng khác cho bạn xem nhé. Ok, món tráng miệng mình muốn giới thiệu cho các bạn ngày hôm nay là sữa đậu nành. Sữa đậu nành có trân châu đen ở trong. Đúng là sữa đậu nành đó. Ngon quá. Thì một cái bịch như thế này á làm 2 đồng tư, tức là khoảng 48.000 Việt Nam đồng mình. Đó. Ly sữa đậu nành mình ở Việt Nam mình uống nó đâu có 15.000 ở trên Đà Lạt thôi, mà qua đây là quốc là 48.000. Cái điều đặc biệt đó ở đây á là như mình đi uống trà sữa hoặc là uống bia không uống trà sữa hoặc là những cái trà những nước khác ấy, thì người ta không có cho đá vào bên trong này nè. Không có viên đá nào hết, người ta ướp lạnh thôi. Uống nó mát mát nhưng mà không quá lạnh. Khi sữa đậu nành thì người ta cũng không cho nhiều đường quá nên nó vừa khẩu vị của mình, khá là ngon. Ok, bây giờ trời nắng nóng rồi, mình sẽ về khách sạn mình ngủ một giấc, rồi sau đó chiều mình sẽ đi Little India và review cho bạn xem nhé. Các bạn nhớ ủng hộ kênh của mình bằng cách là bấm like video và bấm subscribe kênh của mình nhé. Cảm ơn các bạn. Xin chào mọi người, hiện tại mình đang đứng ở Little India. Đây là một con phố mang đậm dấu ấn nhất tại Singapore. Đây là nơi sinh sống và làm việc của cộng đồng người Ấn. Thì cộng đồng người Ấn ở Singapore thì cũng rất là đông người, và tiếng Ấn tức là tiếng Tamil thì cũng là một trong 4 ngôn ngữ chính thức ở tại Singapore. Thì điều đầu tiên mình tới đây ấy, thì mình nhận thấy cái con phố này kiến trúc nó rất là kiểu Ấn Độ. Có rất là nhiều màu mè, kiểu như màu sắc sặc sỡ hoa lá cành. Thì hôm nay mình sẽ dẫn các bạn đi một vòng quanh con phố ở Little India này nhé.
Little India bắt đầu hình thành vào những năm 1840 khi người châu Âu tại Singapore cần nguồn lao động giá rẻ để làm việc trong các nông trại, lò gạch và trường đua ngựa. Họ thuê những người lao động Ấn Độ, chủ yếu đến từ miền Nam Ấn Độ để làm việc trong các điều kiện khắc nghiệt. Ban đầu, khu vực này không phải là nơi định cư chính thức của người Ấn, nhưng theo thời gian, những người lao động dần chọn nơi đây làm điểm dừng chân. Với khí hậu nhiệt đới, không gian mở và gần các nguồn tài nguyên như đất sét để sản xuất gạch, Little India trở thành một địa điểm lý tưởng cho cộng đồng người Ấn an cư lạc nghiệp. Little India là thiên đường cho những ai muốn trải nghiệm văn hóa Ấn Độ ngay giữa lòng Singapore. Các nhà hàng ở đây nổi tiếng với những món ăn đậm đà như cà ri cay, bánh naan thơm lừng. Đặc biệt, nhiều nơi phục vụ đồ ăn trên lá chuối truyền thống mang đến trải nghiệm vừa độc đáo vừa chân thực. Ngoài ẩm thực, các quầy hàng thủ công mỹ nghệ và trang sức dọc đường Serangoon Road thu hút du khách bởi những món đồ tinh xảo như vòng tay, tượng thần và đèn dầu. Chợ hoa với các vòng hoa tươi từ nhài, cúc cùng hương thơm từ nhang và gia vị như nghệ, quế tạo nên một không gian sống động mà bạn khó lòng quên. Khi mình tới đây thì mình có cảm giác giống như là tới Ấn Độ ấy. Ngoài cái khung cảnh, ngoài cái màu sắc ra thì cái mùi hương của bông hoa nhài từ những cái vòng hoa ở đây ấy, thì cũng khiến mình là có cảm giác giống như là ở Ấn Độ vậy. Nếu các bạn tới Singapore và có dịp đi dạo quanh thành phố thì các bạn sẽ thấy rất nhiều người Ấn Độ tới đây để làm việc. Thì người ta làm những cái công việc mà chân tay giống như là công nhân bưng bê đồ này kia thì rất là đông. Và ngay cả cái lễ tân ở khách sạn thì người ta cũng tuyển vào là người gốc Ấn luôn. Phía sau lưng mình đây là cái bức tường có sơn phết vẽ hình con bò. Thì con bò là một thần vật trong tín ngưỡng của người Ấn. Thì khi lúc mình sang Ấn Độ ấy, thì mình thấy bò nó nằm la liệt ở trên đường nhưng mà không ai dám đuổi hoặc là kéo nó đi hết. Tại vì nó là một cái con linh vật không ai được đụng vào. Thì mình thấy rất nhiều bức phù điêu hoặc là tượng ở tại Little India này về hình ảnh con bò. Mình đi rất là sớm, khoảng hơn 4 giờ chiều thôi nên khách khứa nó cũng chưa đông lắm và hàng quán nó cũng chưa nhộn nhịp. Thì bạn nào có dịp thì có thể quay trở lại đây vào buổi đêm thì các bạn sẽ thấy nó sầm uất hơn. Ở phía bên kia đường là các nhà hàng và quán cà phê để tên là Ấn Độ, Grandi Restaurant. Star Cafe. Bây giờ mình sẽ vô trong một nhà hàng Ấn Độ, mình ăn thử một món Ấn và review cho các bạn xem nhé. Do you open? Yes, sir, we open. Okay. Just have white rice, mutton biryani, chicken biryani. Okay, I want to eat here. Mutton, Brian, do you have? Yeah, we do, sir. Okay. So you want mutton biryani? Yes, Wanna eat here? eat inside. Little green, sir. Cook. Coca-Cola. Yes. Zero sugar or normal Coca-Cola? Have a sugar. Okay, sir. Thank you. Thank you. One spoon and fork. Spoon and fork. Spoon. Thank you. Đây là cơm cà ri. Thì nói tới cơm của Ấn Độ ấy, thì cái hạt gạo nó sẽ là hạt độ dài chứ nó không giống như hạt gạo của Việt Nam mình. Nó thơm mùi cà ri lắm. Và cơm cà ri này là thịt cừu nhé. Đây là thịt cừu. Thịt cừu này ăn nó béo béo, nó không có hôi đâu. Nhiều bạn sợ thịt cừu nó hôi không ăn được ấy, nhưng mà nó ngon lắm, không hôi đâu. Ăn miếng salad.
Nhiều người sợ không có ăn được món Ấn Độ, nhưng mà mình lại thích ăn đồ Ấn. Đồ Ấn á, thì nó sẽ thiên về vị chua nhiều hơn, còn đồ Thái thì sẽ thiên về vị cay. Thịt cơ nè. Ngon quá. Sorry, so you want anything else? Sir? Hmm? We have chicken 65. Order. Excuse me. I'm sorry, we have chicken 65. You want anything else? Sir? Chicken. Yeah, chicken 65, vada, curry puff. Yeah, yeah, yeah. I'm okay. I eat this first. Oh, thank you. Người ta cho mình cái sốt này nữa nè. Sốt này là để rưới vào cơm. Mình quay nói nữa thì một đĩa cơm này là 6 đô la, thì khoảng 150.000 Việt Nam đồng. Thì cái giá mà trung bình ở Singapore như thế này là vừa phải rồi, không đắt cũng không rẻ. Vừa rồi các bạn đã cùng mình đi dạo quanh một vòng ở Little India và ăn thử món cơm cà ri thịt cừu. Mình có tới ghé thăm các shop bán đồ lưu niệm ở tại Little India, nhưng mà cái shop bán đồ lưu niệm này nó không có nhiều bằng ở bên Chinatown. Thì bạn nào muốn mua quà lưu niệm thì nên sang cái chỗ Chinatown khi sáng mình đi thì ở đó có nhiều hàng hơn và nhiều giá hơn, mình có thể lựa chọn. Bây giờ vẫn còn sớm, mới khoảng hơn 5 giờ thôi, thì mình sẽ sang lại khu phố tàu Chinatown để quay cảnh về đêm cho các bạn xem. Thì từ Little India đi sang tới đó là khoảng hơn 3 cây số, thì mình sẽ đi bộ luôn. Đi bộ từ đây sang tới đó thì tối là vừa, thì mình quay phim luôn cho các bạn xem nhé.
Vừa rồi các bạn đã cùng mình dạo quanh một vòng ở khu phố Chinatown vào buổi chiều tối. Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn tới một khu là Hawker Center, cũng rất là nổi tiếng ở gần đây, đi bộ khoảng tầm 10 tới 15 phút. Đó là khu lẩu Pha Sát. Tại mình đang đứng ở đây là lẩu Pha Sát Hawker Center. Thì đây là một trong những Hawker Center nổi tiếng ở Singapore và rất là đông khách. Thì một điều đáng chú ý ở đây ấy là xung quanh ở đây người ta xây dựng các tòa nhà theo kiểu kiến trúc của châu Âu, và hành khách tới đây cũng đa số là tới từ các nước Âu Mỹ. Nên nếu bạn nào không biết mà mình quay video hoặc là chụp hình lên nhé, thì cứ tưởng đâu là mình đang ở châu Âu. Và một điều đặc biệt thứ hai nữa là mọi người ăn uống ở đây ấy, hầu như là rất là giữ yên lặng và không có ồn ào giống như những cái khu cọt khác mình đi tới. Thì bây giờ mình sẽ giới thiệu và quay cho các bạn xem một vòng ở trong này, xem thử khung cảnh xung quanh và trong này người ta bán cái gì nhé. Trong này mình đang đi vào giờ cao điểm, vào giờ người ta ăn tối nên nó rất là đông. Đi mà không chú ý có thể va vào người khác. Thì nếu bạn nào có dịp tới Singapore thì có thể tới đây để tham quan. Và mình thấy đây là một trong những cái Hawker Center rất là rộng và nổi tiếng nhất ở Singapore. Bây giờ mình sẽ đi ngơi và chuẩn bị cho chuyến hành trình ngày mai. Cảm ơn các bạn đã xem tới cuối video. Nhớ bấm like và bấm đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn.